Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Gác Chuyện Nagi, nơi những câu chuyện ngôn tình khiến trái tim rung động. Hôm nay, chúng ta bắt đầu hành trình với một cô gái hiện đại, lạc lối giữa cung đình đầy âm mưu và hoa mộng. Liệu nàng có thể dùng trí tuệ để vượt qua sóng gió, hay sẽ bị cuốn vào tam giác tình yêu định mệnh giữa vị thái tử dịu dàng và nhiếp chính vương lạnh lùng? Một cuốn sách hải đường, một bí mật xuyên không và những rung động đầu tiên đang chờ bạn khám phá trong tập 1. Hãy nhấn play, đắm mình vào câu chuyện và đừng quên để lại bình luận chia sẻ cảm xúc nhé. Chương 1, xuyên không vào cung điện. Lăng Tuyết chưa bao giờ tưởng tượng được rằng cuộc đời mình có thể đảo lộn chỉ trong một khoảnh khắc. Trước khi mọi chuyện xảy ra, cô là một người đại diện vàng trong ngành giải trí, tay cầm những hợp đồng triệu đô, miệng thuyết phục các đạo diễn khó tính để lăng xê nghệ sĩ của mình. Ngoài ra, cô còn có một bí mật, một nhà văn hải đường nổi tiếng trên các nền tảng trực tuyến, nơi những câu chuyện tình yêu táo bạo và đầy cảm xúc của cô khiến hàng nghìn độc giả say mê. Cuộc sống của cô là một vòng xoay không ngừng giữa họp hành, viết lách và những đêm thức trắng sửa kịch bản. Nhưng rồi, một tai nạn bất ngờ, một ánh sáng chói lòa và cảm giác rơi tự do đã kéo cô vào một thế giới hoàn toàn xa lạ. Khi mở mắt, Lăng Tuyết thấy mình nằm trên một chiếc giường gỗ cứng nhắc, xung quanh là những bức tường đá lạnh lẽo, chạm khắc hoa văn rồng phượng tinh xảo. Không khí ẩm ướt, thoang thoảng mùi trầm hương và hoa nhài từ những lư hương đồng đặt ở góc phòng. Cô sờ soạng cơ thể, phát hiện mình đang mặc một bộ y phục kỳ lạ, áo lụa xanh lam nhạt, thô ráp, bó sát, không giống váy áo phụ nữ mà là trang phục của thái giám. Mình xuyên không rồi sao? Lăng Tuyết thì thầm, tim đập thình thịch. Lúc đầu, một cảm giác phấn khích dâng trào. Ai mà không từng mơ mộng được sống trong một bộ phim cổ trang với cung điện lộng lẫy, những âm mưu hoàng gia và những câu chuyện tình lãng mạn như trong sách của cô. Nhưng thực tế nhanh chóng dập tắt giấc mơ ấy. Lăng Tuyết bị đẩy vào guồng quay công việc khắc nghiệt của một tiểu thái giám ở cung Xuân Hy, nơi ánh nắng vàng rực chiếu qua những ô cửa sổ chạm khắc nhưng không đủ sưởi ấm trái tim cô. Mỗi ngày, cô phải dọn dẹp 8 gian phòng rộng lớn, lau chùi sàn đá cẩm thạch bóng loáng đến mức phản chiếu bóng dáng mệt mỏi của mình. Những chùm hoa thực dược đỏ thắm trong vườn hoàng cung cần được chăm sóc và cô phải cặm cụi trồng 32 cây dưới cái nắng hè gay gắt, khiến tay chân chai sạn. Mỗi đêm, cô trở về căn phòng nhỏ, lưng đau nhức, lòng đầy uất ức. Tại sao mình lại phải đội lốt thái giám? Một tiểu thái giám bị bắt nạt nữa chứ? Cô tự nhủ, vừa giận dữ vừa bất lực. Cung nữ và các thái giám khác chẳng chút nương tay. Họ sai khiến cô làm đủ thứ việc lặt vặt, từ quét lá rơi trong sân đến trà rửa những chiếc bình đồng nặng trịch. Một lần, cô vô tình làm vỡ một chiếc bình hoa, lập tức bị mắng té tát. Tiêu An Tử, ngươi đúng là vô dụng. Một cung nữ lớn tiếng, ánh mắt khinh miệt. Lăng Tuyết cắn môi, cúi đầu, nhưng trong lòng cô không ngừng âm mưu. Cô không phải người dễ dàng khuất phục. Ở thời hiện đại, cô đã biến những nghệ sĩ vô danh thành siêu sao, đã viết những câu chuyện khiến độc giả khóc cười. Ở đây, cô cũng sẽ tìm cách sinh tồn. Một buổi tối, khi ánh trăng bạc chiếu qua ô cửa sổ, Lăng Tuyết ngồi trong góc phòng, cầm bút lông viết lên giấy tuyên thành. Cô bắt đầu viết lại những bản thảo hải đường quen thuộc, những câu chuyện tình yêu táo bạo nhưng đầy cảm xúc, lấy bối cảnh cung đình. Đó là cách cô giải tỏa nỗi nhớ nhà, nhớ những ngày tự do sáng tác. Những dòng chữ đầu tiên kể về một vị thái tử bí ẩn và những cuộc gặp gỡ đầy kịch tính với các quyền quý. Cô mỉm cười, nghĩ rằng ít nhất viết lách có thể giúp cô quên đi nỗi khổ ở chốn cung cấm này. Một ngày nọ, đại thái giám, người có giọng nói the thé và ánh mắt sắc bén như diều hâu, tình cờ nhìn thấy bản thảo của cô để quên trên bàn. Ông ta cầm lên, lướt mắt qua, rồi đột nhiên hai mắt sáng rỡ. Đây là chương mới của 18 niềm vui mỗi đêm của hoàng đế sao? Lão Lý reo lên, giọng đầy phấn khích. Lăng Tuyết sững sờ, không ngờ ông ta lại biết đến tác phẩm của mình. Cô nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, gật đầu, giả vờ khiêm tốn. Chỉ là viết chơi thôi, đại nhân. Lão Lý đọc ngấu nghiến, khóe miệng nhếch lên đầy thích thú. Thì ra ngươi là tác giả bí ẩn kia. Ta đã đọc Cẩm Châu mạnh mẽ yêu 8 người đến 4 lần rồi. Khi nào bộ hoan tình mỏng manh của Kinh Châu cập nhật? Ta đang tò mò muốn biết thứ sử Kinh Châu và huyện lệnh Đỗ sẽ thế nào. Ông ta hào hứng nói, rồi đột nhiên thay đổi thái độ, nịnh nọt đỡ cô ngồi xuống ghế gỗ chạm khắc. Lăng Tuyết bất ngờ trước sự thay đổi này, nhưng cô nhanh chóng nắm bắt cơ hội. Cô nhấp một ngụm trà thơm, giữ vẻ thần bí. Ta đang chuẩn bị một cuốn mới, tên Đông Cung Dạ Khuyết, kể về thái tử Tiêu Phong và những vị quyền quý khác, trong đó có nhiếp chính vương Mộ Dung Thiên. Lời cô nói khiến lão Lý trợn mắt, miệng lẩm bẩm, xã hội thượng lưu thật phức tạp. Nhưng hay lắm. Từ đó, cuộc sống của Lăng Tuyết thay đổi chóng mặt. Các cung nữ và thái giám khác hóa ra đều là fan hâm mộ cuồng nhiệt của cô, tự nguyện nhận hết công việc vất vả để cô tập trung viết lách. Cuốn Đông Cung Dạ Khuyết nhanh chóng trở thành hiện tượng, lan truyền khắp kinh thành. Người ta tranh nhau mua bản sao,
thậm chí có kẻ trả giá cao gấp 10 để sở hữu một bản viết tay. Lăng Tuyết mỉm cười nhìn số tiền tích lũy được, lòng mơ về một ngày rời khỏi cung cấm, sống tự do bên ngoài. Nhưng giấc mơ ấy chưa kịp thành hiện thực, cô đã bị cung nữ phát hiện khi đang chuẩn bị hành lý. Họ kéo cô về Đông Cung, nơi thái tử Tiêu Phong ngự trên ngai cao, mái tóc đen buộc cao, đôi mắt sắc bén như dao, đánh giá cô từ đầu đến chân. Một thái giám bên cạnh cầm bản thảo từ phòng cô, đọc lớn với giọng run run, Nhiếp Chính Vương dạy dỗ thái tử. Rồi tiểu tướng quân bước ra từ tủ quần áo, giọng đọc càng lúc càng đỏ mặt, rồi thái giám giận dữ quát, thật khó coi. Thái tử cao quý, sao có thể bị viết như vậy? Lăng Tuyết không chịu lép vế, phản bác nhẹ nhàng, không phải lúc nào cũng vậy đâu, xem chương 75 mà xem. Nhưng lời cô chưa dứt, Tiêu Phong đập vỡ tách trà trong tay, mặt dữ tợn, làm càn. Mọi người trong điện lập tức quỳ xuống, không khí căng thẳng như dây đàn. Anh ta bước xuống, túm lấy cổ tay cô, kéo vào hậu viện. Cửu hành lang gấp khúc dẫn lối đến một hồ suối nước nóng, hơi nước bốc lên mịt mờ, tiếng nước róc rách vang vọng. Tiêu Phong đẩy cô xuống hồ, tiến lại gần, chặn đường lui của cô. Ngươi viết về bổn cung và Nhiếp Chính Vương ở đây sao? Giọng anh ta lạnh lùng, nhưng ánh mắt lại lóe lên một tia khó hiểu. Hơi nước làm ướt tóc anh ta, khiến những lọn tóc đen xõa xuống, dính vào gò má. Đôi mắt Tiêu Phong ửng đỏ, toát lên vẻ quyến rũ lạ thường khiến Lăng Tuyết bất giác thất thần. Cô vội đưa tay che mắt, cô giữ bình tĩnh, đừng, ta vừa niệm kinh thanh tâm xong. Tiêu Phong kéo tay cô xuống, cúi đầu nhìn kỹ, giọng trầm như thì thầm, tên ngươi là Lăng Tuyết. Ta từng biết một người tên tương tự. Thấy cô nghi hoặc, anh ta tiến sát hơn, ánh mắt lạnh thấu xương, ngươi thích viết. Vậy viết tiếp đi, nếu không, đừng mong rời khỏi đây. Nước gợn sóng, chân Lăng Tuyết run rẩy vì hơi nước nóng. Tiêu Phong đưa tay vuốt nhẹ gáy cô, giọng đầy đe dọa, làm không được thì chít trong dòng nước này. Lăng Tuyết cảm nhận rõ sự nguy hiểm, nhưng sâu trong mắt Tiêu Phong, cô thấy một tia cô đơn không tên. Cô nhận ra, chốn cung đình này không chỉ là nơi tranh đấu quyền lực, mà còn là nơi những trái tim bị giam cầm. Là một cô gái đội lốt thái giám, Lăng Tuyết biết mình đang đứng trước lằn ranh sinh tử. Nhưng với trí tuệ và sự lém lỉnh của mình, cô quyết tâm không chỉ sống sót, mà còn phải tìm cách thoát khỏi cung điện. Dù điều đó có nghĩa là đối mặt với những bí mật lớn hơn, về Tiêu Phong, về Nhiếp Chính Vương Mộ Dung Thiên, và cả về chính thân phận xuyên không của cô. Chương 2, cuốn sách Hải Đường. Hơi nước từ suối nước nóng vẫn còn vương vấn trên da thịt Lăng Tuyết, khiến cô run rẩy không chỉ vì lạnh mà còn vì nỗi sợ hãi xen lẫn tò mò. Tiêu Phong, vị thái tử cao ngạo ấy, đã để cô sống, nhưng lời đe dọa của anh ta vẫn vang vọng trong tai, viết tiếp đi, nếu không, chít trong dòng nước này. Cô không biết mình đã làm gì để chọc giận anh ta, nhưng rõ ràng, cuốn Đông Cung Dạ Khuyết đã chạm đến một sợi dây nhạy cảm trong lòng vị thái tử trẻ tuổi. Trở về phòng nhỏ sau hậu viện, Lăng Tuyết ngồi trước bàn gỗ, cầm bút lông run run. Ánh nến leo lét chiếu sáng những trang giấy trắng, và cô bắt đầu viết, không phải vì sợ hãi, mà vì nhận ra rằng ở chốn cung đình này, ngòi bút chính là vũ khí duy nhất của cô. Những ngày sau đó, Lăng Tuyết sống trong trạng thái nửa tỉnh nửa mơ. Cô tránh xa Tiêu Phong hết mức có thể, tập trung vào việc hoàn thiện bản thảo. Cuốn sách Hải Đường của cô không chỉ là những câu chuyện tình yêu táo bạo, mà còn là cách cô khắc họa những mâu thuẫn sâu sắc trong xã hội thượng lưu, nơi quyền lực và dục vọng đan xen, khiến con người ta vừa khao khát vừa đau đớn. Trong Đông Cung Dạ Khuyết, cô miêu tả thái tử như một vị anh hùng cô đơn, bị ràng buộc bởi trách nhiệm hoàng gia, nhưng trái tim lại khao khát tự do. Có lẽ chính điều đó đã khiến cuốn sách lan truyền rộng rãi hơn bao giờ hết. Không chỉ các cung nữ và thái giám trong cung Xuân Hy, mà cả những quý tộc bên ngoài cũng lén lút truyền tay nhau những bản sao chép tay. Một buổi chiều thu, khi lá vàng rơi lả tả ngoài hành lang, lão Lý, vị đại thái giám từng nịnh nọt cô, bước vào phòng với nụ cười rạng rỡ. Lăng Tuyết, cuốn sách của ngươi đã trở thành báu vật ở kinh thành rồi. Ngay cả các vị quan lớn cũng tranh nhau đọc. Ông ta thì thầm, mắt lấp lánh. Lăng Tuyết mỉm cười, lòng nhẹ nhõm phần nào. Nhờ cuốn sách, cô không còn phải chịu đựng những công việc nặng nhọc nữa. Các cung nữ giờ đây coi cô như một vị tiểu thư bí ẩn, mang trà thơm và điểm tâm đến tận phòng, để cô có thời gian sáng tác. Ngươi viết hay lắm, khiến lòng người rung động, một cung nữ trẻ nói, mắt long lanh ngưỡng mộ. Lăng Tuyết chỉ cười, nhưng trong lòng cô biết, đây không chỉ là lời khen, đây là sự thay đổi lớn lao, từ một tiểu thái giám vô danh đến một tác giả được kính trọng. Nhưng sự thay đổi ấy cũng mang theo rắc rối. Một đêm trăng tròn, khi Lăng Tuyết đang ngồi bên cửa sổ ngắm sao trời lấp lánh, một bóng dáng cao lớn xuất hiện ngoài cửa. Đó là Tiêu Phong, với bộ y phục hoàng bào thêu rồng vàng, mái tóc buộc cao lộ rõ vẻ uy nghiêm. Anh ta bước vào mà không gõ cửa, ánh mắt lạnh lùng quét qua căn phòng nhỏ. Ngươi vẫn viết? Giọng anh ta trầm thấp, như gió thoảng qua hồ nước yên bình. Lăng Tuyết giật mình,
đứng dậy hành lễ, lòng thầm nghĩ, lần này là gì nữa đây? Chẳng lẽ anh ta lại muốn đe dọa? Nhưng Tiêu Phong không nói gì, chỉ ngồi xuống ghế, cầm bản thảo mới nhất của cô lên đọc. Không khí trong phòng đột nhiên căng thẳng. Lăng Tuyết quan sát anh ta qua khóe mắt, nhận ra rằng dưới vẻ ngoài lạnh lùng ấy là một trái tim đầy mâu thuẫn. Tiêu Phong là thái tử, người kế vị ngai vàng, nhưng từ những tin đồn lan truyền trong cung, cô biết anh ta đang đối mặt với vô vàn âm mưu. Nhị hoàng tử Tiêu Vân, với sự hậu thuẫn từ Huyền Ngọc Phi, vị quý phi quyền lực, luôn tìm cách lật đổ anh ta. Hoàng đế thì do dự, chưa chính thức trao quyền. Trong cuốn sách của mình, Lăng Tuyết đã vô tình khắc họa những xung đột ấy, biến chúng thành những câu chuyện tình yêu đầy kịch tính. Có lẽ chính vì vậy mà Tiêu Phong không thể bỏ qua. Sau một lúc lâu, Tiêu Phong đặt bản thảo xuống, mắt nhìn thẳng vào cô. Ngươi viết về bổn cung như một kẻ yếu đuối, bị nhiếp chính vương Mộ Dung Thiên chi phối. Ngươi nghĩ bổn cung là ai? Giọng anh ta mang theo chút giận dữ, nhưng xen lẫn là nỗi đau khó giấu. Lăng Tuyết hít sâu, quyết định đối mặt. Điện hạ, thần chỉ viết theo trí tưởng tượng. Nhưng nếu ngài không thích, thần có thể sửa. Cô nói, giọng bình tĩnh, nhưng tim đập loạn nhịp. Đây là lần đầu tiên cô nói chuyện trực tiếp với anh ta mà không bị kéo lê hay đe dọa. Tiêu Phong im lặng, rồi đột nhiên đứng dậy, tiến lại gần. Ngươi không sợ bổn cung? Anh ta hỏi, hơi thở ấm áp phả vào mặt cô. Lăng Tuyết lắc đầu, cố giữ giọng vững vàng. Thần chỉ sợ mất tự do. Ở đây, thần là thái giám, nhưng lòng thần vẫn hướng về những điều lớn lao hơn. Lời cô nói khiến Tiêu Phong khựng lại. Anh ta nhìn cô hồi lâu, như đang cố đọc thấu tâm can. Tự do, ở chốn cung đình này, ai cũng khao khát điều đó, kể cả bổn cung. Giọng anh ta mềm mại hơn, lộ rõ sự cô đơn. Lăng Tuyết bất giác cảm động. Trong những cuốn sách ngôn tình cô từng đọc trên Yahoo hay các nền tảng khác, thái tử thường là nhân vật chính mạnh mẽ, nhưng sâu bên trong là những vết thương không lành. Tiêu Phong dường như chính là hiện thân của điều đó, một chàng trai bị ràng buộc bởi số phận, khao khát một người hiểu mình. Từ khoảnh khắc ấy, mối quan hệ giữa họ bắt đầu thay đổi. Tiêu Phong không còn đe dọa cô nữa, mà thỉnh thoảng ghé thăm, mang theo những cuốn sách cổ hoặc trà ngon từ Ngự Thiện phòng. Đọc đi, có lẽ giúp ngươi viết hay hơn, anh ta nói, giọng cố tình lạnh lùng nhưng ánh mắt lại ấm áp. Lăng Tuyết nhận ra, đằng sau vẻ ngoài cao ngạo là một trái tim nhạy cảm. Cô bắt đầu viết thêm những chương mới, nơi thái tử không còn là kẻ yếu đuối mà trở thành anh hùng, chiến đấu vì tình yêu và công lý. Cuốn sách càng nổi tiếng, và Lăng Tuyết cảm thấy mình đang dần nắm giữ một phần quyền lực của lời văn. Nhưng sự nổi tiếng ấy cũng thu hút sự chú ý không mong muốn. Một ngày, khi Lăng Tuyết đang dạo bước trong Ngự Hoa Viên, ngắm những bông hoa cúc nở rộ dưới ánh nắng dịu dàng, một cung nữ chạy đến, mặt tái mét. Dạ thái giám, hoàng hậu nương nương triệu kiến. Lăng Tuyết giật mình. Phong hoàng hậu, mẹ ruột của Tiêu Phong, là vị hậu cung quyền lực, nổi tiếng với sự nghiêm khắc. Cô theo cung nữ đến cung Phượng Nghi, nơi những bức màn lụa đỏ buông thõng, tạo nên không khí uy nghi. Hoàng hậu ngồi trên ghế chính, trang phục lộng lẫy, ánh mắt sắc bén quét qua cô. Ngươi là tác giả của Đông Cung Dạ Khuyết? Bà hỏi, giọng lạnh như băng. Lăng Tuyết quỳ xuống, lòng đầy lo lắng. Thưa nương nương, thần chỉ viết để giải khuây. Hoàng hậu mỉm cười nhạt, cầm bản thảo lên lướt qua. Ngươi viết về thái tử và nhiếp chính vương như một cặp tình nhân. Ngươi có biết điều đó có thể gây họa? Lăng Tuyết hít sâu, quyết định dùng trí tuệ để đáp lại. Nương nương, thần chỉ muốn khắc họa vẻ đẹp của tình yêu trong chốn cung đình. Thái tử là anh hùng, và câu chuyện chỉ là hư cấu. Lời cô nói khiến hoàng hậu im lặng hồi lâu, rồi bà gật đầu. Ngươi thông minh đấy, nhưng nhớ, lời văn có thể cứu ngươi, cũng có thể hại ngươi. Hãy viết để ủng hộ thái tử. Từ cuộc gặp ấy, Lăng Tuyết nhận ra chiều sâu của cốt truyện cung đình. Đây không chỉ là tranh đấu quyền lực, mà còn là những mối quan hệ phức tạp, nơi tình yêu có thể trở thành vũ khí. Tiêu Phong, với sự hậu thuẫn từ hoàng hậu, đang cố gắng củng cố vị thế, nhưng nhiếp chính vương Mộ Dung Thiên, vị anh hùng chiến trường, luôn là mối đe dọa tiềm ẩn. Lăng Tuyết bắt đầu suy nghĩ tình hình, nếu cô tiếp tục viết, có thể vô tình giúp Tiêu Phong, nhưng cũng có thể chọc giận Mộ Dung Thiên. Cô quyết định cẩn trọng, viết những chương mới nhấn mạnh sự dũng mãnh của thái tử, khiến dân chúng yêu mến anh ta hơn. Những ngày tiếp theo, Lăng Tuyết cảm thấy cuộc sống dần ổn định. Cô không còn là tiểu thái giám vô danh nữa, mà trở thành một phần của Đông Cung. Tiêu Phong thường mời cô đến thư phòng, thảo luận về bản thảo. Ngươi nghĩ bổn cung nên làm gì để dân chúng tin yêu? Anh ta hỏi, giọng chân thành. Lăng Tuyết mỉm cười, chia sẻ những ý tưởng từ thời hiện đại, như dùng câu chuyện để xây dựng hình ảnh. Dần dần, giữa họ nảy sinh một thứ tình cảm tinh tế, không phải tình yêu ngay lập tức, mà là sự đồng cảm. Lăng Tuyết nhận ra, ở thế giới này, cô không chỉ viết chuyện tình, mà đang sống trong một câu chuyện ngôn tình thực thụ, nơi trái tim cô bắt đầu rung động trước sự chân thành của Tiêu Phong.
Tuy nhiên, sự thay đổi ấy không kéo dài. Một buổi tối, khi Lăng Tuyết đang hoàn thiện chương mới, tiếng bước chân dồn dập vang lên ngoài cửa. Cung nữ chạy vào, mặt hoảng hốt: Dạ thái giám, Nhiếp Chính Vương đến Đông Cung. Ngài ấy cầm cuốn sách của ngươi. Lăng Tuyết tái mặt. Mộ Dung Thiên, vị vương gia lạnh lùng với nốt ruồi chu sa ở đuôi mắt, nổi tiếng là kẻ không đội trời chung với thái tử. Nếu anh ta đọc Đông Cung Dạ Khuyết, nơi anh ta được khắc họa như tình địch của Tiêu Phong, thì hậu quả sẽ khôn lường. Cô vội vàng đứng dậy, lòng đầy lo lắng, không biết cuộc gặp sắp tới sẽ mang lại thay đổi gì cho số phận mình. Trong sâu thẳm, Lăng Tuyết biết rằng cuốn sách Hải Đường không chỉ là công cụ sinh tồn, mà còn là chìa khóa mở ra những bí mật lớn lao hơn. Cô đang đứng giữa hai thế lực, Thái tử Tiêu Phong với trái tim cô đơn và Nhiếp Chính Vương Mộ Dung Thiên với sức mạnh uy quyền. Câu chuyện của cô giống như những bộ ngôn tình trên Jihu mà cô từng đọc, đầy những nút thắt bất ngờ. Nơi tình yêu nảy nở từ những xung đột và nhân vật nữ chính phải dùng trí tuệ để chinh phục trái tim nam chính. Lăng Tuyết mỉm cười thầm, sẵn sàng đối mặt với thử thách tiếp theo. Chương 3: Gặp gỡ Nhiếp Chính Vương. Ánh trăng thu dịu dàng chiếu qua những tán lá phong đỏ rực trong ngự hoa viên, nhưng lòng Lăng Tuyết lại rối bời như cơn gió heo may. Kể từ khi cuốn Đông Cung Dạ Khuyết trở thành hiện tượng, cô đã cảm nhận được những làn sóng ngầm dưới bề mặt yên bình của cung đình. Tiêu Phong, vị thái tử từng đe dọa cô bên suối nước nóng, giờ đây lại trở thành người đồng hành bất đắc dĩ trong những buổi thảo luận bản thảo. Những cuộc gặp ấy khiến trái tim cô rung động nhẹ nhàng, như cánh hoa rơi trên mặt hồ, nhưng cô biết rõ, chốn hoàng cung này không phải nơi để nảy nở tình cảm. Quyền lực luôn là lưỡi dao hai lưỡi, và cuốn sách của cô có thể trở thành ngòi nổ cho những xung đột lớn hơn. Khi cung nữ báo tin Nhiếp Chính Vương Mộ Dung Thiên đến Đông Cung, cầm chính cuốn sách ấy, Lăng Tuyết nhận ra rằng số phận đang đẩy cô vào một vòng xoáy mới. Mộ Dung Thiên, cái tên ấy vang vọng khắp Đại Lương như một huyền thoại. Anh ta là vị anh hùng biên cương, từng dẫn quân đoạt lại 8 thành trì từ tay ngoại bang, nhưng cũng là kẻ nắm giữ cấm quân hoàng gia, khiến hoàng đế phải e dè. Trong triều đình, anh ta và Tiêu Phong như nước với lửa, một bên là thái tử kế vị, bên kia là Nhiếp Chính Vương quyền khuynh triều chính. Lăng Tuyết từng nghe Hoàng hậu Phong nương nương nhắc qua, với giọng đầy cảnh giác, Mộ Dung Thiên là rồng ẩn, nhưng rồng ấy có thể nuốt chửng cả ngai vàng. Cô chưa từng gặp anh ta, nhưng qua những tin đồn, cô hình dung một nam nhân lạnh lùng, dung nhan tuấn mỹ với nốt ruồi chu sa ở đuôi mắt, khiến bao thiếu nữ si mê. Và giờ, anh ta đang ở Đông Cung, vì cuốn sách của cô. Lăng Tuyết vội vã thu dọn bản thảo, lòng đầy lo lắng. Cô không muốn cuốn sách trở thành công cụ cho âm mưu chính trị, nhưng ở chốn này, mọi thứ đều có thể bị lợi dụng. Khi bước vào chính điện Đông Cung, không khí đã căng thẳng như dây đàn. Tiêu Phong ngồi trên ghế chính, mặt lạnh tanh, đối diện với Mộ Dung Thiên, nam nhân cao lớn, áo choàng đen thêu chỉ vàng, toát lên khí thế uy nghiêm. Anh ta cầm cuốn Đông Cung Dạ Khuyết trong tay, lật dở từng trang với vẻ mặt không lộ cảm xúc. Lăng Tuyết quỳ xuống hành lễ, tim đập thình thịch, thần bái kiến vương gia. Mộ Dung Thiên ngẩng đầu, đôi mắt sâu thẳm quét qua cô. Nốt ruồi chu sa ở đôi mắt khiến anh ta thêm phần quyến rũ, như một bức tranh thủy mặc sống động. Ngươi là tác giả? Giọng anh ta trầm thấp, mang theo uy quyền không thể kháng cự. Lăng Tuyết gật đầu, cố giữ giọng bình tĩnh. Vâng, thưa vương gia. Thần chỉ viết để giải khuây, không dám mạo phạm. Tiêu Phong chen vào, giọng đầy cảnh giác. Vương gia đến Đông Cung vì cuốn sách này, hay có chuyện gì khác? Mộ Dung Thiên mỉm cười nhạt, ném cuốn sách lên bàn. Thái tử nghĩ sao? Cuốn sách này khắc họa bản vương và ngài như tình địch, thậm chí là tình nhân. Dân chúng đang xôn xao, điều này có lợi cho ai? Không khí trong điện đột nhiên ngột ngạt. Lăng Tuyết nhận ra đây là một cuộc đối đầu ngầm. Trong những bộ ngôn tình cô từng đọc trên Jihu, những cảnh như thế này thường là nút thắt mở ra tình yêu tam giác. Nữ chính kẹt giữa hai nam nhân quyền lực, một bên dịu dàng cô đơn, bên kia lạnh lùng bá đạo. Nhưng thực tế phũ phàng hơn, đây là tranh đoạt quyền lực, nơi một lời nói sai có thể dẫn đến tai họa. Cô suy nghĩ nhanh trong đầu, nếu Mộ Dung Thiên giận dữ, anh ta có thể dùng cấm quân để đàn áp, còn Tiêu Phong, với sự hậu thuẫn từ hoàng hậu, sẽ không dễ dàng nhường bước. Cuốn sách của cô vô tình trở thành cầu nối, hoặc có lẽ là bom nổ chậm giữa hai thế lực. Tiêu Phong đứng dậy, giọng kiên định, vương gia, cuốn sách chỉ là hư cấu. Nếu ngài không thích, bổn cung sẽ ra lệnh cấm lưu hành. Mộ Dung Thiên cười khẩy, ánh mắt dừng lại trên Lăng Tuyết. Hư cấu, nhưng dân chúng tin là thật. Bản vương không quan tâm ai ngồi trên ngai vàng, nhưng nếu cuốn sách này làm lung lay triều chính, ngươi, tác giả, phải chịu trách nhiệm. Lời anh ta như lưỡi dao sắc, khiến Lăng Tuyết lạnh sống lưng. Cô quỳ xuống, giọng run run, vương gia, thần biết sai. Thần sẽ sửa lại, để vương gia trở thành anh hùng bất bại. Mộ Dung Thiên im lặng hồi lâu, rồi đột nhiên đứng dậy. Theo bản vương về phủ, ngươi sẽ viết dưới sự giám sát của ta. Lăng Tuyết sững sờ,
Nhìn sang Tiêu Phong, thái tử cau mày nhưng không lên tiếng, anh ta biết chống lại Nhiếp Chính Vương lúc này là tự chuốc họa. Cô bị ám vệ của Mộ Dung Thiên áp giải ra khỏi Đông Cung, lòng đầy hoang mang. Trên xe ngựa lắc lư qua những con phố kinh thành nhộn nhịp, Lăng Tuyết ngồi đối diện anh ta, mùi gỗ đàn hương thoang thoảng từ y phục Mộ Dung Thiên khiến không khí thêm phần bí ẩn. Anh ta không nói gì, chỉ lật dở bản thảo tiếp theo mà cô đưa như tạ lễ. Ngươi có thích không? Cô hỏi, cố phá tan sự im lặng. Mộ Dung Thiên không đáp, nhưng khóe miệng khẽ nhếch, một nụ cười hiếm hoi. Xe ngựa dừng lại trước Nhiếp Chính Vương phủ, tòa phủ đệ rộng lớn với cổng vàng rực rỡ, khắc chữ Nhiếp Chính Vương phủ đệ. Lăng Tuyết bước xuống, lòng thầm than, mình như rơi từ hang hùm vào miệng sói. Mộ Dung Thiên dẫn cô vào sảnh trong, nơi những bức bình phong chạm khắc tinh xảo che khuất ánh sáng. Tổng quản Vương phủ đọc tội danh, viết sách làm nhiễu loạn triều chính, bôi nhọ vương gia. Lăng Tuyết quỳ xuống, lòng đầy tuyệt vọng. Nhưng Mộ Dung Thiên cắt ngang, tại sao sách của ngươi toàn về bản vương và thái tử? Giọng anh ta mang theo chút tò mò, không hoàn toàn là giận dữ. Lăng Tuyết hít sâu, quyết định dùng lời nịnh để cứu mạng, một chiêu cô học từ những bộ ngôn tình, nơi nữ chính thường dùng trí tuệ để chinh phục nam chính. Vương gia dũng mãnh anh minh, thiên hạ ai cũng ngưỡng mộ. Thần viết vậy để tôn vinh ngài, dù là thái tử cũng phải nể sợ. Lời cô nói khiến sảnh đường im bặt. Mộ Dung Thiên nhướng mày, rồi đột nhiên cười lớn. Ngươi ngưỡng mộ bản vương, vậy chứng minh đi. Anh ta ra lệnh cô hát một bài ca ngợi, và Lăng Tuyết, với kinh nghiệm từ thời hiện đại, hát một khúc ca cổ phong tự chế, chúc vương gia thịnh vượng, danh tiếng vang xa, mang giáo cưỡi ngựa xuyên 9 tầng trời. Bài hát ấy, dù vụng về, lại chạm đến trái tim Mộ Dung Thiên. Anh ta im lặng hồi lâu, rồi ra lệnh ở lại phủ, viết sách cho bản vương. Nhưng nhớ, bản vương luôn là người dũng mãnh, thái tử không thể địch lại. Lăng Tuyết thở phào, nhưng lòng đầy phức tạp. Cuộc sống ở vương phủ bắt đầu, nơi cô phải cập nhật bản thảo hàng ngày dưới sự giám sát của anh ta. Mộ Dung Thiên không phải kẻ tàn nhẫn như tin đồn, anh ta lạnh lùng, nhưng thỉnh thoảng lộ ra sự trẻ con, như khi phê bình chương viết không hay, rồi tự tay chỉ dẫn cô sửa. Một buổi chiều, trong thư phòng phủ đầy mùi mực tàu và sách cổ, Mộ Dung Thiên ôm eo cô, bế lên bàn để diễn thử cảnh trong sách. Bản vương thân cao 8 thước, không thể như người viết. Giọng anh ta trầm ấm, hơi thở phả vào tai cô. Lăng Tuyết vùng vẫy, nhưng bất ngờ phát hiện thân phận nữ nhi của mình bị lộ. Ngươi là nữ tử. Mộ Dung Thiên kinh ngạc, tai đỏ bừng. Đúng lúc ấy, Tiêu Phong bước vào, chứng kiến cảnh tượng mơ hồ. Đây là cách Nhiếp Chính Vương cư xử sao? Giọng thái tử đầy giận dữ. Bầu không khí dương cung bạt kiếm. Lăng Tuyết kẹt giữa hai nam nhân, lòng đầy hỗn loạn. Tiêu Phong kéo cô về phía mình, sửa sang y phục, dạ cảnh thuộc Đông Cung, vương gia đừng xen vào. Mộ Dung Thiên nắm tay kia của cô, thái tử tự ý xông vào phủ bản vương. Họ tranh chấp, rồi đặt quyền lựa chọn vào tay cô. Lăng Tuyết do dự, nhưng khi Tiêu Phong thì thầm, ta biết ngươi xuyên không, ta cũng vậy. Ta có cách đưa chúng ta về nhà. Cô buông tay Mộ Dung Thiên. Vẻ mặt anh ta trở nên thờ ơ, nhưng đằng sau, tiếng động lớn vang lên, đình viện sập đổ. Trên đường về Đông Cung, Lăng Tuyết nhìn lại vương phủ, lòng đầy day dứt. Cô suy nghĩ, Mộ Dung Thiên không phải kẻ thù, mà là nam phụ phức tạp, lạnh lùng bên ngoài, ấm áp bên trong, giống những nhân vật trong ngôn tình Ji-hu, nơi tình yêu nảy nở từ hiểu lầm. Còn Tiêu Phong là nam chính đích thực, với bí mật xuyên không. Nhưng lựa chọn của cô có thể thay đổi mọi thứ. Cô đang ở giữa tam giác tình yêu, nơi mỗi quyết định đều dẫn đến những nút thắt bất ngờ. Và trái tim cô bắt đầu phân vân giữa hai nam nhân, một bên là sự đồng cảm quen thuộc, bên kia là sức hút bí ẩn. Khi xe ngựa dừng lại trước Đông Cung, Lăng Tuyết biết rằng cuộc gặp gỡ với Mộ Dung Thiên không phải kết thúc, mà là khởi đầu cho những âm mưu lớn hơn. Cô phải cẩn trọng, vì ở thế giới này, tình yêu không chỉ là hoa mộng, mà còn là cuộc chiến sinh tồn. Câu chuyện vừa mở ra những bí mật đầu tiên, nhưng sóng gió cung đình chỉ mới bắt đầu. Lăng Tuyết sẽ đối mặt với những âm mưu gì, và trái tim nàng sẽ nghiêng về ai? Đừng bỏ lỡ tập 2 trên Gác Chuyện Nagi để khám phá tiếp nhé! Hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ sót bất kỳ khoảnh khắc nào. Các bạn nghĩ sao về hành trình của Lăng Tuyết? Chia sẻ cảm xúc dưới bình luận, Nagi đang chờ bạn.